Chào mừng các bạn đến với khóa học Enscape phiên bản 4.1 dành cho SketchUp. Hôm nay là buổi thứ 8, mình sẽ tiếp tục nói về series đèn nhân tạo của Enscape. Buổi trước là mình nói về đèn Sphere. Buổi thứ 8 này thì mình sẽ nói về đèn Spot. Cũng giống như đèn Sphere, đèn Spot cũng là đèn dạng điểm, nhưng mà cái diện chiếu sáng của đèn điểm này thì nó định hướng nó khác cái đèn Sphere. Đèn Sphere hình cầu, cái diện chiếu sáng của nó là tỏ đều theo hướng hình cầu ở xung quanh. Đèn Spot này cái diện chiếu sáng của nó là hình chóp. Nó nằm ở đâu? Nó là cái đèn thứ hai trong bộ cái đèn nhân tạo của Enscape mà cung cấp cho chúng ta. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn vẽ cái đèn Spot này cũng giống như đèn Sphere. Để mà tránh băng phai khi vẽ đèn trong Enscape, đèn nhân tạo thì chúng ta nên vẽ một cái đường thẳng trước. Rồi bây giờ mình nhấp vào thanh công cụ tạo đèn Spot. Để vẽ đèn Spot chúng ta cần vẽ 4 điểm. 2 điểm đầu là định cái vị trí phát sáng của đèn. Cái điểm phát sáng của đèn, cái vị trí của nó. Điểm 1 này. Điểm 2 này, cái điểm 2 là cái điểm sẽ đặt cái vị trí đèn. Cái chóp của cái đèn thì nó sẽ nằm ở đây. 2 điểm sau sẽ là định hướng cái hướng chiếu của đèn. Ví dụ như chúng ta chọn hướng chiếu là hướng này thì nó nhấp 2 điểm trên cái đường thẳng. Còn đường thẳng này thì cái điểm thứ tư là cái điểm mà cái mục tiêu mà chúng ta sẽ chiếu tới. Ví dụ như từ điểm này chiếu tới điểm này thì chúng ta nhấp nhấp 2 điểm trùng nhau cũng được, 3-4 trùng nhau cũng được. Còn không thì thôi thì chúng ta lấy theo cái đường giống, cái đường line mà chúng ta tạo sẵn ban đầu. Ví dụ như mình nhấp một đường, điểm thứ hai là mình cho nhấp vào đây, thì cái hình chóp nó sẽ chiếu theo cái hướng này. Cái đèn Spot thì nó tạo ra được như vậy thôi, đơn giản vậy thôi. Nhớ là vẽ đèn Spot cần 4 điểm. 2 điểm đầu là cái điểm đặt của cái điểm sáng, 2 điểm sau là cái hướng chiếu của cái đèn Spot. Cứ như vậy mà bạn vẽ thôi. Nhớ là vẽ trên một cái đường line để tránh băng phai. Bạn nào mà sợ băng phai và muốn làm nhanh không phải tạo ở trong này thì cũng giống như cái đèn Sphere. Thì đèn Spot này các bạn cũng nên tạo ra hàng loạt những cái đèn có sẵn. Khi nào cần chúng ta kéo lôi vào trong SketchUp sử dụng thôi. Ví dụ là mình tạo sẵn như thế này. Đây là Spot mặc định này. Đây là những cái dãy đèn Spot theo chiều ngang chiều dọc này để trội sáng này. Còn đây là một cái dạng trội sáng khác. Còn đây là những cái đèn IES. Những cái đèn này thì chúng ta sử dụng những cái mẫu những cái dạng đèn IES nó cho chúng ta phát sáng theo cái diện khác. Thì cái này thì chút nữa mình sẽ nói chi tiết hơn. Cái file này bạn nào cần thì mình sẽ gửi tặng ở cái link tải ở dưới comment. Cái gì các bạn nếu mà cần tải thì xem comment để mà tải. Rồi chúng ta tiếp tục. Khi mà bạn vẽ xong đèn Spot bạn muốn thoát thì bạn nhấn Escape thoát ra. Rồi bạn click chuột vào bên ngoài thì nó sẽ thoát đèn. Nếu bây giờ chúng ta muốn chúng ta vô vào coi thử là cái thông số đèn thì nó có những cái thông số nào cái giống với đèn Sphere hay không. Khi bạn nhấp đúp vào thì nó sẽ hiện ra cái diện chiếu của cái đèn Spot. Nó gặp cái bậc cản thì nó hiển thị cái kiểu dừng lại cái vị trí bậc cản thôi nha bạn. Nhưng mà nó chiếu khu này không có cản này, thực tế nó sẽ vẫn chiếu sáng xuống tận dưới này. Cái chiều dài chiếu sáng nó tầm khoảng có 10 mét. Lưu ý cái chỗ này. Thì khi mà bạn chọn cái đèn Spot này thì nó có 3 cái điểm cần lưu ý. Một là cái chỗ này nó sẽ cho chúng ta load cái đèn dạng đèn cái kiểu chiếu sáng IES thay thế kiểu chiếu sáng mặc định, thì chút nữa mình sẽ nói. Còn cái thứ hai này là cái cường độ chiếu sáng, cũng giống như đèn Sphere thôi. Khi mà chúng ta tăng lên thì nó sẽ tăng cái cường độ chiếu sáng. Mà khi chúng ta giảm lại, chúng ta để mặc định, chúng ta để mặc định đi, chúng ta để 10.000 đi, 50.000,
Rồi, còn cái này là cái bán kính. Cái bán kính chiếu sáng nếu mà chúng ta tăng lên thì cái diện chiếu sáng nó sẽ mở rộng ra. Nó mở rộng ra, maximum là 90. Và nếu chúng ta giảm lại thì cái diện chiếu sáng nó sẽ cái bán kính chiếu sáng nó sẽ nhỏ lại. Nhỏ lại. Chúng ta để về mặc định của nó là 60 nha các bạn. 60. Còn cái mặc định của cái cường độ chiếu sáng ban đầu khi tạo ra đèn nó là 1000 CD. Rồi tạo đèn spot như thế nào, rồi các thông số của đèn spot như thế nào mình nói rồi. Bây giờ tiếp theo là ứng dụng của đèn spot trong chiếu sáng nội thất và ngoại thất. Chủ yếu là nội thất, còn ngoại thất thì chúng ta chiếu sáng cho những cái đèn downlight ban công. Rồi giờ chúng ta quay về cái file này thì mình đã chuẩn bị trước. Sử dụng 3 cái không gian này đều sử dụng đèn spot hết. Đầu tiên là chúng ta vào cái không gian này trước. Cái này là sử dụng đèn spot này. Rồi cái này là đèn spot mặc định này, có nghĩa là mình tạo đèn spot mặc định. Mình dùng nó để nó tạo ra cái nguồn sáng cho cái đèn downlight này. Thì khi mà bạn thấy cái nguồn sáng mặc định không, nó sử dụng trong không gian chiếu sáng thì nó không có đẹp. Đó, cái diện chiếu sáng của nó như thế này thì nó sẽ tạo ra những cái vệt bóng ở dưới chân của bức tường ở dưới chân của bức tường. Ví dụ bây giờ mình tăng cái diện chiếu sáng mặc định, cái cường độ chiếu sáng mặc định lên, mình tăng lên 50.000 đi. Nó chiếu sáng nhưng mà cái nguồn sáng nó sẽ chạm vào những cái bức tường ở dưới chân, nhìn nó không có đẹp. Mình nghĩ cũng không, thực tế thì nó cũng không có thể như thế này được. Cho nên cái chỗ cực kỳ quan trọng. Cho nên mà trong sử dụng đèn spot trong chiếu sáng không gian nội thất thì đa phần là người ta chắc chắn sẽ dùng đèn IS, chứ không ai mà sử dụng cái đèn spot mặc định để chiếu sáng cả. Nhìn nó rất là kỳ. Là chúng ta sẽ sử dụng cái đèn IS này để thay thế cho cái đèn spot mặc định trong khi mà chiếu không gian nội thất, hay là chiếu làm những cái đèn hắt tường. Thì chúng ta cũng sẽ sử dụng thay thế bằng cái đèn spot bằng cái đèn IS. Chúng ta tạo cái đèn spot không, rồi chúng ta sẽ lót cái đèn IS vào để nó thay đổi cái diện chiếu sáng đi, để cho nó thực tế hơn. Rồi ví dụ cái đèn IS này, đèn IS thì bạn có thể tải lên mạng, hoặc bạn tìm kiếm những cái kiểu phát sáng đèn mà bạn thấy chuẩn đẹp thì bạn sử dụng. Ví dụ ở trong này thì đối với cái đèn spot mà chiếu downlight trần này thì mình sẽ sử dụng nói chung là nó có rất là nhiều loại, nhưng mà chiếu cho cái đèn downlight trần thì mình nghĩ không cần dùng nhiều đâu. Mình thường dùng 3 loại này thôi. Cái này thì là cái diện phát sáng nó vừa, nó nhỏ. Qua tới cái này thì diện phát sáng nó rộng hơn xíu, cường độ nó to hơn xíu. Qua tới cái này là diện phát sáng to hơn, thì bạn dùng cái nào cũng được. Thì nếu mà ánh sáng bạn cần nó phát sáng vừa nhỏ ít thì bạn dùng cái đầu tiên. Còn bạn muốn cái diện nó rộng hơn thì bạn dùng cái ở giữa. Còn nếu mà khu vực nào những cái nội thất mà nó không ít ánh sáng bên ngoài lọt vào mà bạn cần không gian nó phát sáng nhiều thì bạn dùng cái thứ ba. Cái thứ ba này. Rồi mình thì mình tạo sẵn rồi. Mỗi cái dạng chiếu sáng thì mình tạo sẵn 5 cái đèn IS. Cái đèn này bạn chỉ cần kéo thả vào thôi. Bạn không cần tạo đèn spot mặc định nữa, bạn kéo thả là bạn sử dụng. Rồi ví dụ như bây giờ ở đây này là mình đang sử dụng cái đèn spot mặc định này, rồi bây giờ mình sẽ thay thế bằng cái đèn đèn IS nha. Bây giờ mình nhấp vào rồi mình lót nó. Ví dụ mình sử dụng cái mẫu đèn
3948. 3948 thì nó là cái này. 3948 nó là cái này. Khi mà mình load cái đèn IES vào á, thì cái thông số cường độ nó sẽ để là bằng 1. Thì giờ mình tăng lên 1000 đi. 1000 ánh sáng nó vẫn chưa cái đủ hết, mình tăng lên 10.000 đi. 10.000 thì bạn thấy đó, thì nhìn như thế này thì nó thực tế hơn, nhìn nó đẹp hơn, chứ không ai lại dùng cái đèn IE Spot mặc định mà để chiếu sáng cho không gian cả. Cái đèn này á, đây là do mình load cái đèn IES từ cái đèn Spot mặc định, còn thực tế thì mình kéo cái đèn IES tạo sẵn luôn, kéo bỏ vào trong SketchUp, nắm kéo thả vô đây là sử dụng luôn, chứ không cần phải ngồi tạo nữa, mất thời gian. Cái file đèn này á, mình nói rồi, mình sẽ tặng cho các bạn nếu như các bạn nào cần, chưa có mà cần cái hệ đèn IES mà để sử dụng cũng như đèn Spot để sử dụng á, thì để lại mình sẽ để cái link tải ở dưới comment của video á. Các bạn nào cần thì các bạn cứ vào đó tải. Rồi đó, thì mình tăng lên 10.000 á. Khi mà bạn thay bằng cái mẫu đèn IES á, thì cái bán kính nó mất nè, nó không còn điều chỉnh bán kính được, tại vì nó sẽ lấy cái diện chiếu sáng theo cái hình cái đèn nó lấy cái diện chiếu sáng theo cái kiểu đèn mà đã thiết lập sẵn rồi, cho nên chúng ta không còn mất đi, nó sẽ không còn cái thông số cái bán kính đèn nữa. Rồi ok, thì bạn cứ khi chiếu sáng không gian, một là các bạn tạo đèn Spot, xong đó load cái đèn IES vào, kiếm cái mẫu đèn nào mà nó chiếu sáng gần thực tế nhất bạn sử dụng. Như thế nó không gian thế này đẹp rồi này, ánh sáng của nó ok rồi này. Chiếu không gian, chiếu trần thì chỉ có vậy thôi. Còn nếu mà có ánh sáng bên ngoài mà nó hỗ trợ nữa thì bạn giảm cái thông số này, đèn lại, miễn sao mà nhìn cái bài của bạn nó cân đối, nó hài hòa là được. Nhà thực tế đối với Enscape á, thì cố gắng là nó cân đối giữa ánh sáng bên ngoài và bên trong. Ánh sáng của HDRI xinh cộng với ánh sáng nội thất dịu nhẹ. Ánh sáng nội thất bên trong, đặc biệt là của những cái đèn IES này á, mình chiếu sáng chính á, bạn nên làm ánh sáng nhẹ thôi, dịu thôi. Bởi vì ánh sáng bên ngoài vào công trình đó, nó mới chân thực hơn. Nên là sử dụng những cái này thì khi nào đi vào làm nội thất á, thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết hơn. Nhưng mà mình nói trước là đừng có lạm dụng ánh sáng đèn IES nhân tạo trần nhiều quá. Cố gắng là cân đối giữa ánh sáng ngoài và ánh sáng bên trong phòng. Ánh sáng ngoài là ánh sáng HDRI xinh và ánh sáng của những cái đèn Spot hay là những cái đèn trợ sáng bên trong. Rồi vậy là xong cái kiểu mà chiếu sáng không gian nha. Chúng ta nên sử dụng đèn IES, đừng có nên sử dụng đèn Spot mặc định, chốt lại. Rồi cái thứ hai là cũng dạng đèn đây là cũng dạng đèn Spot thôi, mà chúng ta thay bằng một cái kiểu đèn IES. Thì bạn chọn kiểu đèn nào cũng được. Trong này thì mình có cái mẫu đèn, cái kiểu đèn này á, thì mình cũng đã đây thì mình cũng có tạo sẵn ở trong này một số cái kiểu đèn dùng để làm đèn H của những khu vực đèn tường này, của những cái mẫu đèn tường. Mình có chọn một vài cái, bạn chỉ cần kéo về mà sử dụng thôi, không cần phải tạo nữa. Nếu bạn nào cần thì mình sẽ gửi cho toàn bộ cái đèn này. Nói chung đèn Spot trong đây là gần như đủ rồi. Bao nhiêu đây là bạn dùng đủ rồi, không cần phải tìm kiếm đâu để cho nó cực. Tất nhiên là trên mạng nó có rất nhiều cái kiểu đèn IES, nhưng mà mình nghĩ bao nhiêu đây là đủ rồi. Dù cái này là dùng để những cái đèn sân vườn á, điểm sáng của những cái đèn sân vườn á, chiếu lên trên tường hay là trên cây cỏ thì bạn sử dụng những cái kiểu này. Lót vào, tăng cái cường độ lên, kéo thả vào, sau đó tăng cái cường độ lên thì nó sáng như thế này thôi. Còn không thôi là bạn chiếu sáng cho những cái dạng đèn để sàn này nè, đặt trên sàn này, thì mình chọn cái này. Rồi mình tăng cái cường độ của nó lên. Cái này thì bạn chọn mẫu nào cũng được,
có thể là bạn lấy cái mẫu của những cái đèn, một trong 3 mẫu của cái đèn trần này cũng được, thì bạn bỏ vào, bạn tăng cái cường độ lên. Ví dụ cái này là mình để là 15.000, cái mẫu đèn là 8972, cái này nó cũng nằm trong cái bộ đèn của mình đây nè. Cho nên các bạn, mình đổi cái tên để dễ nhận biết thôi, chứ nó là cái dạng đèn trần á. Nói chung là những cái dạng đèn IS mình cho bạn á là gần như đủ. Bạn nào mà muốn những cái hình thù lạ hơn á, thì có thể lên mạng tải, chia sẻ rất là nhiều, nhưng mà tải về nhiều thì dùng cũng không bao nhiêu cả, tầm khoảng chục cái kiểu đèn đổ lại thôi là mình nghĩ đủ rồi. Rồi ứng dụng á, thì mình đã nói 3 cái này rồi nha. Tương tự như đèn Sphere, đèn Spot á, thì bạn muốn thay đổi cái màu đèn á, thì bạn chọn vào, sau đó bạn nhấp vào bạn chọn cái bảng màu trong nhiệt độ màu á, bạn đổ màu cho nó thì nó thay đổi cái màu đèn thôi. Màu đèn bây giờ nó đỏ hơn, ánh sáng của nó đỏ hơn. Thì thường cái này bạn để 3K thôi, 2K rưỡi thôi. Cái màu đỏ như thế này thì màu của ánh sáng dạng của những khối lửa hay là ví dụ như nến. Còn những màu đèn thì cũng ít khi nào mà sử dụng những cái màu đèn nó đỏ rực như vậy, cái nhiệt độ màu nó thấp như vậy. Rồi nha, nói 3 cái này nha. Rồi bây giờ tiếp theo này, mình sẽ nói tới cái quan trọng của cái đèn IS này, của cái đèn Sphere này, đèn Spot này, là sử dụng nó nhiều trong cái công việc là mình xóa cái này đi, công việc trợ sáng cho không gian nội thất. Có nghĩa là khi bạn làm nội thất á, bạn làm nội thất thì bạn hay trợ sáng từ bên ngoài vào, có nghĩa là ánh sáng bầu trời hoặc là ánh sáng của sinh á, không có đủ vào trong phòng á, thì thường bạn sẽ trợ sáng bầu trời hay là trợ sáng cho sinh. Trợ sáng bầu trời là mình dùng cái nguồn sáng nhân tạo để mình tạo nó giống như là cái ánh sáng bầu trời tăng cường, hoặc là ánh sáng của sinh tăng cường. Bầu trời khác nhau, sinh khác nhau. Bầu trời ánh sáng là của HDRI, sinh là có thể sử dụng sinh HDRI, hoặc là bạn tách sinh, có nghĩa là bạn dùng mặt trời của Enscape đều được. Một là đồng bộ, hai là không đồng bộ, hai mặt trời hay là một mặt trời đều được. Cái đó mà khi đi vào trong nội thất á, thì mình sẽ có thể mình hướng dẫn, mình nói thêm. Còn bây giờ á, thì mình sẽ nói về vấn đề dùng đèn IS, dùng đèn Spot trợ sáng và dùng đèn Sphere trợ sáng. Sphere thì mình nói ở trước rồi, nhưng mà thẳng tiện ở đây thì khi mà có cái dàn trợ sáng bằng đèn Spot á, thì mình sử dụng luôn để mình so sánh cái sự khác nhau của nó, để biết được rằng là nên sử dụng cái nào và những cái trường hợp nào thì chúng ta nên ưu tiên sử dụng nó để không gian nội thất nó chân thật hơn. Đầu tiên á, là mình sử dụng cái đèn Spot, mình sử dụng nhiều cái đèn Spot, có cái định hướng sẵn vào trong phòng để thay thế cho sinh. Có nghĩa là cái dạng này nè, cái dạng trợ sáng kiểu này thì đối với công trình mà chúng ta có ánh sáng bầu trời HDRI nhưng mà ánh sáng sinh, ánh sáng mặt trời chúng ta tắt đi, chúng ta dùng cái nguồn sáng này á, chúng ta tạo ra một cái mặt trời vẽ tập trung tại một điểm và chiếu đúng một hướng, thì bạn thấy không, thì nó mình sẽ tạo giống như một cái mặt trời vẽ thôi. Cái dạng mà trợ sáng kiểu này á, là nó vào trong phòng sâu nhất. Từ đây tới đây á, là mình cho là 5 tới 6 mét. Từ đây tới đây á, thì mình cho nó tầm khoảng cỡ là giữa căn phòng. Ví dụ như cái này là từ khoảng cách điểm này tới điểm này là 10 mét này, thì mình thấy không, ánh sáng nó vào sâu bên trong 10 mét này. Thì nếu bạn thấy nó chưa đủ sáng á, thì bạn tăng cái cường độ lên. Ví dụ bạn tăng cái cường độ lên, đây em để 50.000, là do cái HDRI của mình đang sử dụng là ban đêm, còn thực tế nếu ban ngày thì nó có ánh sáng của bầu trời nữa, thì cái này có thể nó giảm lại, nó không có tới 50.000. Cái này dựa vào công trình thực tế mà mình điều chỉnh. Nhưng mà mình nói ở đây là cái dạng trợ sáng đầu tiên là thay cho cái mặt trời, nó vẫn thực tế nó vẫn có ánh sáng của bầu trời nữa nha. Nhưng mà đây là nhưng mà khi mình làm mình tắt cái, đối với cái này á, thì nên tắt mặt trời đi,
tắt ánh sáng mặt trời đi, thì mình dùng cái này thay cho mặt trời. Rồi ok, một cái. Đây là một dạng trợ sáng bên ngoài vào. Đó. Khi bạn dùng cái này thì bạn thấy không, nó sẽ có những cái vệt bóng rất là nét. Đó. Vùng sáng tối nó sẽ phân rất là rõ. Cái này bạn dùng cho những không gian nội thất mà nó phân vùng sáng tối. Đó. Nó có vực sáng, có vực tối, cái tông màu tối thì nó rất là đẹp. Nó rất là đẹp và dễ kiểm soát. Cái thứ hai là mình dùng cái đèn dạng các lớp đèn spot này. Đó. Cái này bạn có thể thay bằng đèn IS đều được nha. Một là bạn để đèn mặc định, hai là bạn để đèn IS đều được. Đó. Ví dụ bây giờ mình thay bằng cái đèn IS đi, nhấp vào. Đó. Ví dụ như mình chọn cái này đi, mình tăng nó lên. Tăng nó lên, nó cũng dạng vậy thôi, nhưng mà đèn IS thì nó mềm hơn, ánh sáng nó mềm hơn cái đèn spot mặc định. Đó, đều được nha các bạn, đều được nha. Sử dụng đèn IS đều được, bạn thấy không, bóng độ của nó, vệt của nó rất là rõ. Mà bạn lưu ý nha, khi dùng cái cách này thì tốt nhất là bạn để cái khoảng cách giữa đèn đừng có xa quá. Đó, nó gần một xíu để cái bóng của nét của nó không có phân ra nhiều cái nét. Nếu mà để xa quá thì nó có cái hiện tượng là phân ra nhiều cái vệt bóng độ khác nhau. Cho nên cố gắng là bạn để nó gần lại một xíu. Rồi bây giờ mình quay lại. Thì nếu mà bạn không dùng cái đèn spot mặc định thì bạn thay bằng đèn IS trợ sáng đều được. Rồi. Và bạn lưu ý nha. Bạn lưu ý là cái diện chiếu sáng của cái đèn nó phải phủ qua hết. Nó nghĩa nó bao phủ qua cái ô cửa mà mình cần chiếu sáng nha. Để ý cái chỗ này. Nếu mà bạn muốn kiểm tra thì bạn chỉ cần kéo cái HDRI, cái ánh sáng HDRI của bạn về 100-200. Sau đó thì nó sẽ hiện ra được cái diện chiếu sáng của cái đèn trợ sáng của bạn thôi. Đó. Khi bạn thấy nó bao hết được cái ô cửa rồi đó, thì bạn tăng cái ánh sáng HDRI lại về ban đầu, đơn giản vậy. Tại vì đây mình dùng HDRI ban đêm, thành ra là nhìn là bạn có thể thấy được. Nhưng mà nếu bạn dùng HDRI ban ngày thì bạn không có thấy được. Nhưng mà để kiểm tra, bạn chỉ cần kéo cái ánh sáng của HDRI về thấp thì nó sẽ hiện cái này ra để bạn kiểm tra. Sau đó bạn tăng lại như ban đầu. Đây là cái thứ nhất. Cái này rất là quan trọng nha các bạn. Cái này rất là quan trọng trong nội thất và tùy vào công trình nội thất ứng dụng thì mình sẽ linh động sử dụng cái này hay là những cái hình thức chiếu sáng trợ sáng bên ngoài khác. Đang nói là trợ sáng bên ngoài nha các bạn, thay cho ánh sáng của bầu trời và ánh sáng của mặt trời. Rồi cái thứ hai là mình nói ở đây có nghĩa là sử dụng nhiều cái đèn spot. Cái này thì mình để là 75 nha. Bạn tăng lên 60, 70, 80 đều được. Mình thấy tầm 75 là được rồi. Cũng đừng có cho cái diện chiếu sáng nó to quá đối với những dạng đèn tập trung như thế này. Đừng kéo thấp quá. Rồi đối với cái dạng đèn trợ sáng spot kiểu như là các dãy hàng ngang hàng dọc như thế này thì cái này cũng hay dùng. Cái này thì mình kéo cái diện chiếu sáng của nó lên 90 để ánh sáng của nó mềm hơn, không có cứng. Thứ hai nữa là mình dùng cái cường độ chiếu sáng của nó là 5000. Thực tế thì khi mà có ánh sáng của bầu trời nữa thì bạn giảm xuống 3000 hoặc 3500 cũng được, miễn sao mà bạn nhìn ánh sáng trong phòng ánh sáng bên ngoài nó lọt vào phòng nó thực tế là được. Nhìn nó, nói chung là cái này là liên quan tới cái độ cảm bài. Bạn nào làm nhiều nội thất thì mới thấy được, chứ còn mình nói thì các bạn cái này là cái khả năng của mỗi người rồi, nó rất là khó nói. Đẹp hay không là cái con mắt nhìn của những người thiết kế nữa. Rồi thì khi mà sử dụng cái đèn chiếu sáng spot trợ sáng spot kiểu này thì nó sinh ra cái gì, nó có vấn đề gì. Cái này là thay cho ánh sáng của bầu trời, tăng cường ánh sáng của bầu trời lọt vào trong phòng nha bạn.
còn cái này á, là tăng cường ánh sáng thay cho ánh sáng của mặt trời đó, để làm một cái mặt trời nhân tạo chiếu trợ sáng vào trong phòng. Cái này á, là nó sẽ vào sâu nhất, tại vì ánh sáng của nó tập trung hơn, nó vào sâu trong trần căn phòng 10 mét á, mà nó vào như thế này là bạn thấy đó. Rồi cái thứ hai nữa, còn cái này á, thì ánh sáng của nó vào nó ít sâu, nó không có quá nó không có thể ánh sáng vào bên trong này, nó không có được sâu như là cái đầu tiên. Nhưng mà ánh sáng của nó sẽ mềm hơn, có nghĩa là những khu vực này nó vẫn được chiếu sáng đó, không giống như cái dạng đèn mà thay thế cái mặt trời đó. Còn cái này thì ánh sáng trong phòng nó sẽ được cái diện chiếu sáng của nó, bạn thấy không, nó có ánh sáng hơn, nhưng mà nó có một cái nhược điểm mà hầu như nếu mà ai dùng cái này trợ sáng á, sẽ thấy, đó là bạn thấy không, nó xuất hiện nhiều cái vệt sáng do cái sự giao thoa giữa các chùm tia sáng của những cái đèn spot nó tạo nên đó. Cho nên cái dạng đèn này nó sẽ tạo ra những cái vệt, cho nên đối với sử dụng cái đèn này trợ sáng á, thì khi nào nên sử dụng nó theo ý kiến mình thôi nha. Còn các bạn sử dụng nhuần nhuyễn thì mình không có nói đây. Theo ý kiến của mình mà để sử dụng nó nên vào những cái trường hợp mà không gian nội thất đủ sáng. Ví dụ những cái công trình kiểu này ánh sáng bên ngoài nó lọt vào nhiều, những cái ô cửa bự, những cái ô giếng trời to, ánh sáng bên ngoài nó lọt vào trong căn phòng nhiều, thì bạn dùng cái dạng đèn trợ sáng này là hợp lý. Bởi vì khi mà ánh sáng trong phòng nó đủ sáng rồi đó, thì những cái phân vùng ánh sáng này bạn sẽ không có cảm nhận được. Đây là do mình sử dụng ban đêm để cho các bạn thấy được là cái hình thức chiếu sáng nó thể hiện như thế nào đó. Cho nên những cái công trình nội thất mà đủ sáng, cửa sổ lớn, thì bạn nên dùng cái dạng đèn chiếu sáng này, thì nó mới đủ để nó bao quát cái diện lọt sáng. Nhất cái thứ hai, nếu bên trong mà đủ sáng á, thì những cái vệt này cái phân vùng ánh sáng này bạn sẽ ít cảm nhận được. Mình chốt lại đây nha, có nghĩa là sử dụng cái này so với cái này nó như thế nào. Cái này là thay thế cho sinh, cái này là hỗ trợ tăng sáng cho bầu trời. Đối với cái dạng trợ sáng này á, thì bạn bật sinh lên cũng được, ý nghĩa là bạn sử dụng thêm sinh. Cái này là thay cho tăng cường ánh sáng bầu trời thôi mà. Còn ánh sáng mặt trời thì bạn cứ bật lên bình thường, nó có bóng, nó có ánh sáng lọt vào trong phòng bình thường. Nhưng mà mình nói lại, nên sử dụng những cái công trình nội thất nào mà nó đủ sáng, cửa sổ hay là cửa đi, hoặc là những ô giếng trời những ô giếng trời to như thế này thì nó mới hạn chế được những cái tác nhân gây ra những cái vệt bóng đổ lệch vùng tối sáng mờ như thế này. Rồi vậy nha, mình nói sơ qua đó. Còn cái dạng thứ ba mình muốn nói ở đây á, là cái dạng dùng đèn sphere để trợ sáng bên ngoài. Tại vì bữa trước á, mình cũng muốn làm cái này, nhưng mà bữa trước nếu mà làm thì các bạn sẽ không so sánh được là nó khác những cái đèn trợ sáng kiểu như spot nó như thế nào. Ánh sáng trợ sáng nó rất là quan trọng nha các bạn. Trợ sáng đặc biệt là cho nội thất cực kỳ quan trọng. Đó là cái mà để cân bằng ánh sáng cho không gian nội thất của bạn. Rồi cái đèn sphere khi mà bạn trợ sáng á, bạn thấy không, đèn sphere thì bạn không có tăng cái đèn sphere thì bạn vẫn tăng được cái bán kính của nó. Ví dụ như mình sử dụng đèn sphere này, trong trường hợp này khi mà trợ sáng theo dạng mặt trời này thì mình để cách nó khoảng 5 tới 6 mét so với cái cửa lọt sáng của mình. Còn những cái dạng đèn mà trợ sáng bầu trời này thì mình cách khoảng từ 2 mét tới 3 mét, 2 mét, 2 mét rưỡi, 3 mét đều được. Tùy vào công trình của bạn thôi, tùy vào cái diện lọt sáng của bạn thôi. Nó tùy vào cái ánh sáng vào trong phòng của bạn, nó có bị lỗi gì không, mà để bạn để nó gần hay là bạn để nó xa là tùy vào công trình thực tế. Chứ nói thì mình chỉ nói hướng dẫn cái tổng thể thôi, nhưng mà thường mình để từ 2 tới 3 mét. Rồi khi mà bạn sử dụng cái đèn sphere, một dãy đèn sphere mà để trợ sáng thay cho ánh sáng bầu trời, cái này khi sử dụng cái này nha, bạn vẫn kết hợp dùng thêm ánh sáng của mặt trời của HDRI, hay là mặt trời của HD theo HDRI, hoặc là bạn
tách hai mặt trời ra, bạn sử dụng mặt trời của Enscape đều được. Rồi đó, khi bạn chọi sáng bằng cái dãy đèn Sphere này nè, thì bạn thấy không, trong căn phòng của mình này ánh sáng nó đều hơn. Có thể là cái chiều sâu mà ánh sáng nó vào nó sẽ không bằng cái đèn spot đó, nhưng mà đối với những cái không gian mà nhỏ, thì bạn thấy không, cái đèn Sphere nó trợ sáng không, nó mềm hơn, ánh sáng của nó mềm hơn, nó không vào sâu, nhưng mà cái khu vực gần cửa nó mềm hơn, khu vực gần đây này nó không có cháy sáng đó. Cho nên cái này là một trong những cái mà hay sử dụng trong trợ sáng thay cho bầu trời của Enscape đó. Cái này mà kết hợp với sinh của HDRI hay là mặt trời của Enscape thì rất là ok, ánh sáng nó mềm mại hơn nhiều đó. Mà để ánh sáng mềm mại thì khi mà bạn dùng trợ sáng cho Sphere trợ sáng thì bạn nên tăng cái bán kính của cái nguồn sáng lên nha. Như đây là mình tăng lên 1 mét này, còn tăng lên ví dụ 0.5, 0.7 hay là 1 mét, 1m2 thì tùy vào công trình để bạn kiểm soát cái này, nhưng mà thường là tăng lên để ánh sáng của nó mềm hơn và cái diện chiếu sáng của nó rộng hơn. Ok chưa? Đó, rất là ok chưa? Mình thấy chiếu sáng và những cái cụm đèn Sphere này cũng rất là tốt, cực kỳ tốt. Còn khi đi vào nội thất tùy vào công trình thực tế thì mình sẽ làm để test cũng như là hướng dẫn thêm các bạn. Rồi, còn cái này bạn thấy không, nó có những cái vệt sáng như thế này, cho nên khi mà dùng cái đèn spot mà trợ sáng kiểu một dãy ngang dọc thì nên cẩn thận để mà hiểu nguyên nhân nó sẽ hình thành những cái vệt sáng này, cũng như mà sử dụng cho đúng cái công trình để hạn chế những cái vệt sáng này. Rồi thì mình nói lại là bữa hôm nay mình hướng dẫn cho bạn 3 cái diện trợ sáng. Một cái là dùng để thay cho mặt trời, có nghĩa là khi sử dụng cái này trợ sáng này là bạn tắt sinh đi, bạn thay thế cái này bằng một cái mặt trời giả. Còn chi tiết nó như thế nào thì mình đã nói rồi. Còn cái này là hai cái này kiểu trợ sáng dùng để thay cho tăng cường cho cái ánh sáng của bầu trời. Hai cái này bạn đều có thể kết hợp với cái ánh sáng của mặt trời theo HDRI hay là ánh sáng mặt trời mặc định của Enscape khi mà bạn tắt cái tính năng đồng bộ hai mặt trời đi. Rồi, tóm gọn lại là như vậy nha. Bạn thấy được những cái sự khác nhau của nó. Bạn thấy được sự khác nhau của nó. Bạn thấy 3 cái diện trợ sáng không? Bạn thấy được sự khác nhau của nó. Rồi dùng như thế nào thì tùy vào cái sự linh động của bạn. Hồi nãy giờ mình có nói là cái cách dùng của từng cái rồi đó. Còn mà bạn còn muốn thử nghiệm thì bạn cứ dựng công trình nội thất lên rồi bạn thử nghiệm thử, bạn thấy nó như thế nào. Rồi ở đây là mình muốn nói về cái bán kính của nó. Cái bán kính đây mình để 80 này. Khi mình kéo thì nó thu nhỏ lại, nó nét hơn, có nghĩa là cái viền bóng nó rất là nét đó. Mặc định của nó là 60. Cái viền của nó trung bình, kiểu như là không quá nét cũng không quá mờ. Khi bạn tăng lên 90 là cái viền chiếu sáng nó to ra, nhưng mà cái viền sáng nó sẽ mờ lại đó. Thì thường là khi mà thay thế cho cái này là mình nói thêm để các bạn nắm thôi nha. Khi mình tăng 90 thì ánh sáng cái viền nó sẽ rộng hơn và nó mờ lại. Khi mà mình dùng cho bầu trời, cho thay thế cho mặt trời thì cái này thì mình để tầm khoảng cái 60 đến 80 đó, để bóng nó đổ nó vẫn cái nét và nó vào sâu được đó. Những cái khu vực mà vào sâu bên trong nó vẫn có đủ sáng. Còn khi mình dùng mà để trợ sáng cho bầu trời thì thường thì mình tăng lên khoảng cái 80 cho 90. Thứ nhất là cho cái diện chiếu sáng nó rộng ra. Đối với cái này mình sẽ dùng cho trường hợp là những ô cửa lớn, những ô giếng trời lớn hay những ô thông tầng lớn nhiều kính đó. Thì khi mà mình sử dụng dãy đèn spot như thế này thì cái diện chiếu sáng nó mới rộng được, nó mới đảm bảo được là ánh sáng nó lọt đều vào hết trong phòng. Và cái này tóm gọn là hai cái này mà kết hợp với ánh sáng mặt trời của Enscape hay là ánh sáng mặt trời của Sinh thì rất là ok. Rồi buổi hôm nay mình nói về đèn spot, cách tạo đèn như thế nào, mình nói tổng thể rồi này, cách tạo đèn như thế nào
rồi sử dụng đèn IES như thế nào đó. Rồi sử dụng đèn spot để trợ sáng đó, trợ sáng từ bên ngoài vào dùng trong nội thất như thế nào đó. Và cái bán kính chiếu sáng đó, của cái đèn spot đó, nó khi mà thay đổi thì nó khác biệt như thế nào đó. Khi mà giảm cái bán kính chiếu sáng thì ánh sáng cái diện chiếu sáng nó thu nhỏ lại, nhưng mà cái bóng nó sẽ nét hơn. Còn khi mà tăng cái bán kính chiếu sáng lên thì cái diện chiếu sáng nó sẽ rộng ra, và cái bóng độ nó cũng sẽ mờ đi, nó không có nét như nữa đó. Và nếu mà sử dụng cái đèn Sphere với đèn spot mà để trợ sáng bên ngoài vào thì bạn thấy nó có cái sự khác biệt như thế nào. Và tùy vào công trình nội thất trợ sáng thì bạn ứng dụng hai cái này cho linh động. Mình có nói tổng thể rồi. Rồi, cảm ơn các bạn. Buổi thứ 8 đến đây là kết thúc. Buổi nói về đèn spot đến đây là kết thúc. Đèn này rất là quan trọng và cực kỳ quan trọng trong 5 cái loại đèn của Enscape, cho nên các bạn cần xem, nghe cho kỹ để mình nắm và để mình biết cái cách vận dụng cũng như sử dụng nó hợp lý. Khi mà những cái màu đèn của những cái đèn trợ sáng này bạn cũng có thể thay đổi được nha. Nếu bạn cảm thấy mà ánh sáng trắng nó không có đạt thì bạn có thể sử dụng những ánh sáng nhân tạo cho cái màu của ánh sáng mặt trời nó xanh hơn. Ví dụ như thế này 7.200 hay là 6.500 đều được, tùy bạn, cái này tùy bạn. Tại vì cái cảm quan thiết kế, cái cảm quan màu sắc của mỗi người nó mỗi khác mà. Sẽ có người làm đẹp, có người làm không đẹp, thì làm càng nhiều thì kinh nghiệm nó càng nhiều đó. Thì mình chỉ nói về cách sử dụng phần mềm thôi, sử dụng các nguồn sáng thôi. Rồi, hôm nay là đèn spot đã là kết thúc. Cảm ơn các bạn, nhớ đăng ký kênh cũng như ủng hộ, comment để mình có động lực để mình làm ra những cái video tiếp theo. Cuối video thì mình có nhắc lại là mình sẽ tặng các bạn cái bộ đèn spot tạo sẵn và đèn IES tạo sẵn. Bạn nào cần thì xem dưới comment của video, link tải ở dưới đó. Rồi, cảm ơn các bạn.